Những sự thật thú vị về loài bò rừng bison châu Mỹ. Do có một số điểm tương đồng nên bò rừng bison thường bị gọi nhầm là châu rừng, và điều này không chỉ xuất hiện ở Mỹ mà còn ở nhiều quốc gia khác. Bò rừng bison châu Mỹ được xem là một trong những loài động vật tượng trưng cho các vùng đồng bằng lớn ở Mỹ. Mặc dù lịch sử nói nhiều về hai loài bò rừng bison, cụ thể là bò rừng bison châu Mỹ và bò rừng bison châu Âu, nhưng sau đây mình sẽ chỉ chia sẻ một số sự thật thú vị về loài bò rừng bison châu Mỹ với hai phân loài riêng biệt có tên là bò rừng bison đồng bằng và bò rừng bison miền núi. Tình hình là mình mới tạo trang web áo-godzilla.com có bán áo Godzilla cũng như các loại khủng long. Các bạn có thể mua áo ủng hộ mình tại đây nhé. Về kích thước, hai phân loài hoặc kiểu sinh thái của bò rừng bison châu Mỹ được mô tả như sau. Bò bison đồng bằng thường có kích thước nhỏ hơn và bò bison miền núi có kích thước lớn hơn. Chiều dài từ đầu đến thân tối đa là 3,5 m đối với con đực và 2,85 m đối với con cái. Cùng với đuôi, chúng có thể dài thêm 30 đến 95 cm. Chiều cao từ vai đến chân có thể đạt đến 186 cm đối với bò bison đồng bằng và 201 cm với bò bison miền núi. Thông thường, trọng lượng của bò rừng đồng bằng dao động từ 318 đến 1179 kg, nhưng trung bình con đực chỉ nặng 730 kg. Và đối với bò bison miền núi, chúng có thể nặng trung bình khoảng 943 kg. Ngoài ra, trọng lượng của những con cái có thể dao động từ 360 đến 640 kg. Về kẻ thù tự nhiên, trong khi bò bison thường an toàn trước những cuộc săn mồi vì kích thước và sức mạnh của chúng, thì ở một số khu vực, những cá thể không có khả năng tự vệ thường xuyên bị săn bởi sói. Những cuộc săn mồi của sói thường lên đến đỉnh điểm vào cuối mùa đông, khi nai sừng tấm di cư về phía nam và bò bison gặp khó khăn với những trận tuyết rơi dày đặc và thiếu nguồn thức ăn. Các cuộc tấn công thường tập trung vào những cá thể hoặc con non đang bị thương và ốm yếu, và sói chủ động nhắm vào những đàn có con non hơn là những đàn không có con non. Thời gian cho mỗi đợt săn mồi đều khác nhau, có thể từ vài phút cho đến hơn 9 tiếng đồng hồ. Bò bison có 5 chiến lược phòng thủ rõ ràng trong việc bảo vệ con non khỏi sói, như chạy đến những con cái, hay chạy vào các đàn lớn, hoặc chạy đến con đực ở gần nhất, hay chạy về phía trước hoặc trung tâm của các đàn đang hỗn loạn, và cuối cùng có thể chạy đến các vùng nước như hồ hoặc sông. Khi phải chạy trốn khỏi bầy sói trong những khu vực trống trải, những con cái có con non sẽ dẫn đầu, trong khi những con đực sẽ đi ở phía sau đàn để bảo vệ cho những con cái trốn thoát. Bò bison thường bỏ qua những con sói không có biểu hiện của hành vi săn mồi. Các đàn sói chuyên săn bò bison đa phần là những con đực, vì kích thước của chúng lớn hơn con cái nên chúng có thể vật con mồi xuống đất hiệu quả hơn. Tuy nhiên, những con bò đực mạnh mẽ và trưởng thành trong đàn hiếm khi xa lưới của những kẻ săn mồi. Gấu xám Bắc Mỹ cũng được biết đến là loài sẽ ăn xác hoặc lấy trộm thịt của bò bison do sói săn. Trong khi gấu xám Bắc Mỹ cũng có thể gây ra những mối đe dọa cho con non và đôi khi là những con trưởng thành đã già, đang bị thương hoặc bị bệnh, thì việc trực tiếp giết những con đang trưởng thành là rất hiếm, ngay cả khi chúng có nhằm vào những cá thể nhỏ, đơn độc hay đang bị thương. Thực tế, việc tấn công những cá thể bò bison khỏe mạnh sẽ có nhiều rủi ro cho gấu xám. Thay vì có thể săn được con mồi thì khả năng chúng sẽ bị giết cao hơn. Lớp lông bên ngoài của bò bison dày đến lạ. Một điểm độc đáo ở bò bison là chúng không cần đốt cháy thêm nhiều calo để giữ ấm cơ thể khi nhiệt độ xuống dưới 0 độ C. Do độ dày của phần ngoài cơ thể giúp bảo vệ chúng khỏi thời tiết khắc nghiệt của mùa đông, vì phần đó có đến 2 lớp lông cùng với một lớp da dày. Lớp lông bên ngoài thô ráp, vì vậy nó có vai trò bảo vệ bò bison không bị lạnh và ướt. Còn lớp lông bên trong gồm những sợi lông mịn màng hơn sẽ tạo ra một lớp cách nhiệt để giữ lại không khí và hơi ấm. Số lượng lông trên cơ thể của bò bison nhiều gấp 10 lần so với loài bò được chăn nuôi. Lớp lông này giúp chúng chống chọi với những cơn lạnh giá hiệu quả, đến nỗi tuyết đọng lại trên cơ thể chúng mà không bị tan ra. Vào những ngày đặc biệt lạnh giá, bò bison thường cúi đầu để đối mặt với những cơn gió và sử dụng bộ lông đặc biệt dày của mình để chống lại cái lạnh giá nơi đồng cỏ khắc nghiệt. Cả con đực lẫn con cái đều có sừng. Chúng ta sẽ không thể nhận biết bò bison là đực hay cái bằng cặp sừng trên đầu chúng, nhưng chúng ta có thể biết được số tuổi của chúng. Bởi lẽ cả hai giới đều bắt đầu mọc sừng khi chúng khoảng 2 tuổi, sau đó sẽ đến giai đoạn được gọi là spike horn. Thời điểm này, những chiếc sừng phát triển với một góc 45 độ. Điều này được kéo dài cho đến khi chúng khoảng 4 tuổi.
Ban đầu sừng có màu đen, nhưng khi chúng già đi, sừng sẽ chuyển sang màu xám. Sừng của con trưởng thành thường cong lên trên và chóp sừng bắt đầu cùn và ngắn hơn sau khi bò bison khoảng 8 tuổi. Bò bison tạo ra nhiều loại âm thanh. Mặc dù mang những đặc điểm giống với các loài bò khác, nhưng chúng không gây ồn ào như loài bò được nuôi trong nhà. Bò bison không phát ra tiếng kêu hoặc những âm thanh có âm vực thấp, mà thay vào đó chúng thường rống lên hoặc phát ra tiếng lẩm bẩm, gầm gừ và khụt khịt. Tiếng khụt khịt và tiếng gầm gừ có thể nghe tương tự như động cơ xe tải hoặc máy cắt cỏ. Tiếng lẩm bẩm giống như tiếng lợn kêu, và bò bison đặc biệt sẽ phát ra những âm thanh này nhiều nhất là trong mùa giao phối hoặc sinh sản. Ngoài ra, chúng sẽ giao tiếp với con non và những cá thể khác bằng hàng loạt các loại tiếng như tiếng khụt khịt, tiếng gầm gừ và tiếng ầm ầm để báo động. Còn con non sẽ phát ra những tiếng be be khi chúng được mẹ gọi. Có thể phán đoán tâm trạng của bò bison bằng đuôi của chúng. Khi đuôi được thả xuống và ve vẫy tự nhiên, nghĩa là bò bison đang bình tĩnh. Nhưng nếu đuôi của chúng dựng đứng lên, hãy cẩn thận đó, chúng có thể đã sẵn sàng để tấn công. Bất kể đuôi của loài bò rừng này đang ở trong trạng thái nào thì các bạn vẫn phải nhớ rằng chúng ta không thể đoán trước được điều gì, vì có thể chúng sẽ tấn công bất cứ lúc nào. Hàng năm đều xảy ra những vụ tai nạn đáng tiếc do con người đến quá gần những loài sinh vật to lớn này. Thật tuyệt vời khi yêu thích loài bò rừng này, nhưng hãy yêu chúng từ xa nhé. Cách bò bison sử dụng bùn. Hành động này được gọi là lăn bùn. Bò rừng lăn trong đất để ngăn ruồi ký sinh bám trên cơ thể. Bò rừng đực thường lăn bùn. Về chế độ ăn, bò bison là loài động vật ăn cỏ quanh năm. Chúng chủ yếu chỉ ăn cỏ, nhưng đôi khi cũng sẽ ăn các loài thực vật có hoa hoặc địa y và lá cây thân gỗ, tùy thuộc vào tình trạng sẵn có của nguồn thức ăn. Để tìm cỏ vào mùa đông, chúng thường quét đầu qua lại để dọn tuyết. Trung bình, bò bison sẽ ăn một lượng thức ăn chiếm 1,6% khối lượng cơ thể của chúng mỗi ngày trên thảm thực vật khô. Và chúng cũng cần phải uống nước mỗi ngày. Bò bison cũng có thể ăn một vài lá cây, cành con, quả xồi và quả mọng trên các vùng đồng bằng. Đàn bò rừng này cũng được biết đến là sẽ tìm kiếm thức ăn quanh Bắc Mỹ hoặc các khu vực bảo tồn khác, những nơi mà chúng được tìm thấy. Về cấu trúc xã hội, các nhà nghiên cứu thường quan sát thấy bò bison thường ở trong các đàn nhỏ được sắp xếp theo giới tính, tuổi, mùa và môi trường sống. Những con đực già hơn thường sống đơn độc. Cả con cái và con đực đều sống trong một hệ thống phân cấp thống trị, và hệ thống này được thiết lập từ rất sớm. Hầu hết các khoảng thời gian trong năm, những con cái có con non sẽ tạo thành những đàn nhỏ, và những con đực chưa trưởng thành có thể ở lại với những con cái đó. Các đàn bò nhỏ có thể tụ tập lại thành một đàn lớn vào mùa xuân hoặc mùa thu để tìm kiếm thức ăn hoặc nước uống. Con đực trưởng thành cũng có các nhóm riêng lẻ của mình, và nhóm này có thể lên đến 30 cá thể. Bò bison thường gặm cỏ vào nhiều khoảng thời gian trong ngày và được tiến hành theo từng nhóm riêng lẻ. Khi loài bò rừng này di chuyển, chúng thường xếp thành một hàng. Ngoài ra, bò bison cũng là những vận động viên bơi lội cừ khôi, bởi chúng có thể băng qua những con sông hoặc suối mà không gặp bất kỳ khó khăn nào. Về thói quen khi ngủ, bò bison thích gặm cỏ vào buổi sáng, nghỉ ngơi và nhai lại vào buổi trưa, sau đó lại tiếp tục gặm cỏ vào buổi tối. Chúng sẽ đắm mình trong bụi bẩn và bùn đất để giữ mát và làm dịu đi những vết cắn khó chịu do côn trùng gây ra. Môi trường sống của bò bison châu Mỹ là gì? Các quần thể bò bison châu Mỹ thường sống trong các thảo nguyên, các đồng cỏ và rừng cây bụi khi ở trên các khu đất mở. Bò bison còn có thể được tìm thấy ở độ cao khoảng 2.400 đến 3.000 mét, mặc dù chúng không thích những khu vực có sườn quá dốc. Bò bison có nguy hiểm không? Đàn bò bison được biết đến là một trong những loài động vật thường hay tò mò và hung hăng. Khi tiếp xúc với con người, chúng có thể sẽ thấy hiếu kỳ, và đến lúc tiếp cận thì cảnh tượng chúng tấn công có thể được ghi lại. Do đó, bò bison thường được xem là loài vật nguy hiểm, và con người được khuyến cáo nên giữ khoảng cách an toàn với chúng. Bò bison có thể chạy nhanh đến mức nào? Cả hai loài bò bison đều được biết đến là những loài động vật có vú với kích thước to lớn và phổ biến từ cuối những năm 1800. Mặc dù trông có vẻ khá cồng kềnh và lười biếng,
nhưng chúng chắc chắn là những vận động viên điền kinh xuất sắc vì chúng có thể chạy với tốc độ 60 đến 65 km/h. Bò bison cũng có thể nhảy nhanh như khi chúng chạy. Hơn nữa, chúng còn có khả năng nhảy qua các chướng ngại vật có thể cao gần 2 mét trên đường đi. Điều này có thể giúp chúng nhanh nhẹn hơn khi đối mặt với bất kỳ kẻ săn mồi nào và dễ dàng giành chiến thắng trong cuộc chiến bên cạnh kích thước và trọng lượng của chúng. Bò bison sinh sản như thế nào? Mùa giao phối của bò bison chủ yếu diễn ra từ tháng 7 đến tháng 8. Quá trình này còn được gọi là quá trình động dục và mùa sinh sản của chúng cũng được gọi là mùa động dục. Trong mùa giao phối, con cái và con đực sẽ giao phối với nhau để sinh ra một con non. Những con cái trải qua thời kỳ mang thai dài 9 tháng giống như người phụ nữ và đàn con non khi sinh ra được chăm sóc bởi cả đàn cùng với những người mẹ của chúng. Nếu các bạn đang tự hỏi liệu bò bison có mạnh hơn những loài bò khác hay không, thì câu trả lời sẽ là có. Bò bison chắc chắn sẽ mạnh hơn những con bò khác. Những loài bò bình thường, mặc dù có trọng lượng tương đương với bò bison, nhưng chúng đã được thuần hóa trong tự nhiên. Vì vậy bò bison hoang dã sẽ có cơ săn chắc hơn và trên thực tế, sức lực của chúng cũng mạnh hơn bất kỳ loài bò nào được chăn nuôi. Chúng thậm chí còn có thể đánh bại và giết chết một con hổ khi chiến đấu. Video hôm nay của kênh sẽ dừng lại tại đây. Nếu như các bạn yêu thích khám phá về động vật, đừng quên bấm đăng ký để ủng hộ mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.